quên tên này. Con này lông dài đẹp lắm. Nhưng mà để bẩn quá. Chắc là cái đấy không có nhân viên này rồi. Có Scooby Doo này một cái xong đấy thì gọi. Con Scooby Doo này sang bên kia mấy con mới đẹp. Bọn bên kia đẹp lắm.